Xin chào, lại là Hà đây. Hôm nay, chúng ta đến với phim Đám cưới ma nhé. Cô gái được đưa đến lễ cưới. Cuối cùng, cô nhận ra chú rể của mình thực chất là một con gà trống. Cô dâu bị lừa tổ chức đám cưới ma. Đây là tập tục đáng sợ ở Trung Hoa, bắt cô gái phải lấy một người vừa chết làm chồng. Một nữ nhà văn trầm tính vì viết lách cần một môi trường yên tĩnh và thư giãn. Cô đã đưa con gái của mình tên là Cá Hồi và chuyển về ngôi nhà của tổ tiên cô ở 81 Kinh Thành. Nhà này từ lâu bỏ hoang, chỉ có một ông chú người làm đang ở để giữ nhà. Ban đêm gió trong ngôi nhà cũ lạnh lẽo và ma mị. Từ khi bước chân vào đây, cô hay trông thấy bóng dáng một cô gái mặc áo đỏ vào ban đêm. Nhưng cô gái sẽ biến mất trong nháy mắt, nữ nhà văn cho rằng mình chỉ khéo tưởng tượng mà thôi. Chồng cô bận rộn với công việc nên thường để cô một mình trong căn nhà to lớn lạnh lẽo. Cảnh phim chuyển về năm 1933, trong kỹ viện lớn nhất kinh thành Bắc Kinh hoa lệ. Các em kỹ nữ tụ tập quanh một người đàn ông đẹp trai trong bộ đồ trắng. Đây là thiếu gia thứ ba của một gia đình giàu có ở Bắc Kinh. Anh là tay chơi có tiếng. Thiếu gia rút hầu bao tặng quà cho tất cả mọi người. Lần này thiếu gia trở về từ Pháp và mua tặng Hoa Khôi của Lầu Xanh một lọ nước hoa ngọt ngào. Thiếu gia tình cờ gặp gỡ mỹ nhân này khi cô đang ngồi ở hoa viên. Cả hai chụp ảnh kỷ niệm, tay chơi bị tài năng văn chương và vẻ đẹp của nàng kỹ nữ thu hút. Hai người dần dần yêu nhau. Thật tiếc là duyên lành không được bao lâu, khi vị tam thiếu gia bất chấp thị phi và tuyên bố kết hôn với nàng trước mặt các trưởng lão. Người lớn tuổi trong gia đình không đồng ý và chị dâu cũng thuyết phục anh chỉ nên cưới cô làm vợ lẽ. Tuy nhiên, tam thiếu gia khăng khăng muốn cưới cô ấy làm vợ chính của mình. Kết quả là anh trai nhị thiếu gia tức quá học máu và anh thì trốn khỏi nhà đi biệt tích. Bên kia, nàng kỹ nữ đang vui sướng chờ ngày lên kiệu hoa cùng tình yêu của đời mình trong sự chúc tụng của các chị em. Chẳng bao lâu thì kiệu hoa cô dâu đến đón nàng. Cô gái khoác lên mình chiếc váy cưới màu đỏ, tô môi son đỏ thắm. Đôi mắt sáng của nàng mê hoặc lòng người. Nàng hăm hở lên kiệu hoa về nhà chồng, gột rửa những ô nhục ở chốn Lầu Xanh. Không ngờ chờ đợi nàng là một đám cưới ma với nhị thiếu gia. Thì ra, sau khi tam thiếu gia bỏ nhà đi, nhị thiếu gia chết bệnh. Để cho hắn yên nghỉ và cũng không quá cô đơn, cũng như để xua tan đi tâm tư của tam thiếu gia. Họ đã lừa dối cô gái tội nghiệp. Cô bị ép quỳ bái thiên địa với một con gà trống đại diện cho người đã khuất và ngay sau các nghi lễ cô được đưa đến một lễ đường. Nơi quan tài nhị thiếu gia đang để ở đó, 4 người đàn ông lực lưỡng nhấc bổng cô lên và ép cô vào bên trong quan tài với một thây ma lạnh lẽo. Cô gái cố vùng vẫy chống cự nhưng không được, bên cạnh nàng là thân thể lạnh ngắt của người chồng mới cưới. Nàng vô cùng kinh hãi ngất đi, sau một hồi lâu tam thiếu gia bất ngờ xuất hiện cứu cô ra khỏi quan tài. Hai người ôm nhau khóc lóc than thở, đêm đó trăng lạnh gió buồn và tất cả những ngọn nến trắng đã được đốt hết trong lễ đường lạnh lẽo. Tam thiếu gia và cô gái thực hiện nốt nghi lễ uống rượu giao bôi và động phòng. Tuy nhiên, sáng hôm sau, vị thiếu gia thứ ba đã biến mất, cô gái bàng hoàng không biết đêm qua là thực hay chỉ là giấc mơ. Bất ngờ là ngay sau đó, bác sĩ phát hiện ra rằng cô ấy đang mang thai. Người già trong gia đình nghĩ rằng thật xấu hổ khi một góa phụ mang thai. Họ muốn bỏ cô vào lồng heo dìm xuống ao nhưng đại thiếu gia nói rằng vợ anh ta đã không mang thai trong nhiều năm và 2 em trai. Một đã chết, người còn lại không biết bỏ đi nơi nào. Đứa con trong bụng của cô gái có thể là cốt nhục của tam thiếu gia, họ quyết định giam lỏng cô dưới một tầng hầm. Hàng ngày, cô gái viết thư cho tam thiếu gia và sống lặng lẽ trong cảnh giam cầm để chờ ngày sinh nở và đoàn tụ với người cô yêu. Quay về hiện tại, nữ nhà văn thường gặp ác mộng hàng đêm. Cô luôn mơ thấy con gái mình, Cá Hồi, bị tà ma bắt. Một ngày, tình cờ cô phát hiện ra rằng có một tầng hầm sâu trong ngôi nhà cũ này. Cô còn phát hiện ra một hộp thư giấu kín sau bức tường. Ống kính quay trở lại năm 1933, hóa ra đại thiếu gia dần bị choáng ngợp bởi tài năng và ngoại hình của cô kỹ nữ. Trên thực tế, tam thiếu gia đã nhập ngũ, vì vậy, những bức thư mà cô gái nhận được thực chất là do đại thiếu gia viết cho cô. Nhận thấy sự thay đổi từ chồng mình, quá ghen tuông, đại phu nhân tàn nhẫn thêm cần sa vào thuốc an thai của cô gái. Sức khỏe cô ngày một xấu và tinh thần không tỉnh táo. Không kiềm được lòng mình, đại thiếu gia bày tỏ tình cảm của mình dành cho cô. Anh nói ra sự thực rằng những lá thư là do anh viết và tam thiếu gia đã chết ngoài chiến trường. Quá đau khổ, cô gái từ chối tình yêu của đại thiếu gia. Cô gái đầy oán hận vì bị lừa dối, đầu độc và cưỡng bức minh hôn đã tự sát ngay trong ngôi nhà. Cô ấy chọn mặc một chiếc váy đỏ và nhảy xuống từ độ cao trong một đêm trăng tròn, biến thành một con bướm màu máu. Sau đó là chuỗi ngày báo thù của cô gái.
Tất cả mọi người trong gia đình đều chết, chỉ còn duy nhất một người còn sống sót cùng con gái của cô đến Đài Loan và định cư ở đó cho đến nay. Sau bao nhiêu thập kỷ cuối cùng nữ nhà văn cũng chính là con cháu của gia đình đã quay trở lại ngôi nhà cũ. Sau khi đọc xong di thư, tìm hiểu rất nhiều về quá khứ, cô ấy vô cùng xúc động với câu chuyện của tổ tiên mình. Nữ nhà văn và con gái từ đó gặp nhiều hiện tượng kỳ bí trong căn nhà. Đầu tiên con gái cô luôn gặp một cô bé mặc đồ đỏ và sau đó họ nhìn thấy một quả bóng có thể tự lăn ngoài hành lang. Không những thế, nữ nhà văn ngày càng bị ảo giác nhiều hơn và bắt đầu nghi ngờ chồng mình ngoại tình với đồng nghiệp. Vào một đêm những điều kỳ lạ lại xảy ra, con gái cô lại đi lang thang trong hành lang ngôi nhà vào giữa đêm. Và lúc này khi đi tìm con gái, nữ chính tình cờ gặp cô gái nhỏ mặc áo đỏ. Cô phát hiện ra cô gái không phải là một con ma mà là một con người. Sau nhiều lần tìm kiếm sự thật, cuối cùng nữ nhà văn phát hiện ra ông chú giữ nhà đầu phim đã bỏ độc trong viên thuốc ngủ mà cô hay uống trước khi ngủ hàng đêm. Những hồn ma cô nhìn thấy kể từ khi đến đây là do tác dụng phụ gây ảo giác của thuốc. Cô gái nhỏ mặc áo đỏ thực sự là con gái của ông chú. Ông cũng là người sống sót sau bi kịch năm đó, bởi vì nữ nhà văn trông quá giống tiểu yêu tinh nên ông đã chờ cơ hội trả thù cô. Ông đẩy ra một xác ướp, thì ra là xác của cậu ba. Tam thiếu gia chưa chết và nhiều năm sau đó anh trở về thăm căn nhà tang tóc. Sau khi qua đời, vì chưa hoàn thành được tâm nguyện nên xác anh mãi không phân hủy. Khi gặp lại nữ nhà văn, cuối cùng tam thiếu gia cũng chịu siêu thoát. Kết phim, nữ nhà văn cùng chồng con rời khỏi căn nhà 81 Kinh Thành. Nơi đây đến nay vẫn là một trong những căn nhà ma nổi tiếng ở Bắc Kinh, mà không một ai dám bén mảng tới gần. Tóm tắt đến đây thôi, đừng quên giả vờ nhấn cái nút đỏ bên dưới để ủng cho kênh của Hà nhé. Cảm ơn các bạn.